Thập nhị bá đao. Thập nhị bá đao chưa từng để sót một nhân chứng nào. Ngoại hiệu thập nhị bá đao nghĩa là đao pháp của hắn linh hoạt như 12 người cùng ra tay. Mỗi đường đao của hắn luôn có 12 chiêu, nên mới mang ngoại hiệu ấy. Không ai rõ tên thật của hắn là gì. Hắn luôn ra tay rất tàn độc, làm khiếp vía tất cả các tiêu sư ở Thiểm Tây. Còn một tên chết đi cho ta. Lưới đao lao về phía nạn nhân bất chợt bị một chiếc lá cản lấy. Ai đó? Dưới lưỡi đao của hắn hầu như không một ai có thể thoát chết. Thế nhưng chiếc lá chỉ bị thủng một lỗ nhỏ. Bỗng đâu có một giọng nói vang lên. Ngươi là thập nhị bá đao. Thập nhị bá đao vung đao đáp phải. Ta chỉ có một kiếm. Thập nhị bá đao thường hạ đối phương khi kiếm của họ chưa kịp rút ra khỏi vỏ. Thập nhị bá đao danh bất hư truyền. Chỉ tiếc là chưa trúng đích. Kể tới là Lãnh Huyết. Lãnh Huyết là đệ nhất cao thủ triều đình. Dưới trướng Gia Lượng đứng hàng thứ 4 trong tứ đại danh bổ. Chàng rất dũng cảm và quyết đoán. Thập nhị bá đao không chịu nổi một kiếm của Lãnh Huyết. Truy mệnh nghĩa là đuổi theo mạng những người đáng chết. Truy mệnh luôn đuổi theo đến cùng. Cho dù kẻ địch có nên dừng hay xuống biển. Ưu điểm của truy mệnh là chân khỏe, tửu lượng cao và óc phán đoán. Không kẻ nào thoát nổi. Nhưng hôm nay chàng đã mất dấu một người. Việc và trước đây chưa từng xảy ra. Đã vậy chàng còn đang bị truy đuổi. Có khoảng 4 kẻ truy đuổi chàng. Nhưng họ ở đâu? Ở trong các bụi cây. Bất ngờ 4 thiết chùy từ 4 phía lao về phía truy mệnh. Truy mệnh tung người né tránh. Rồi mượn thế tấn công xong cước hạ gục cùng lúc 2 tên. Chân như đại đao quét ngang cắt đứt 2 thiết chùy còn lại. Chỉ còn lại 2 tên chuyện nhỏ. Ta phải uống cho đã trước rồi làm gì thì làm. Chỉ còn cách là liều mạng thôi lên. 2 tên còn lại rút đao lao vào truy mệnh mở đường máu nhằm thoát thân. Truy mệnh vẫn bình tĩnh như không. Rồi đột ngột phun rượu vào 2 kẻ đang lao tới. Kình lực được tụ vào trong rượu phun ra khiến 2 tên đồ tể bị đánh tơi tả. Rượu ngon ha ha. Truy mệnh xếp thứ 3 trong tứ đại danh bổ. Bất cần đời là sâu rượu. Nhưng không bao giờ để lỡ việc. Khách điếm Hoàng Hạc. Một bóng người đang chạy ra khỏi khách điếm. Hắn là kẻ trộm. Một bàn tay tỏa đầy khí đen chộp lấy. Trong tích tắc đã đoạt mạng tên trộm. Khách điếm Hoàng Hạc đây rồi. Truy mệnh tị quá nhân ta đã đuổi kịp ngươi. Ta sẽ cho ngươi chết không toàn thây. Ngươi muốn tìm ai? Lại một thằng nhóc lo chuyện bao đồng à? Tị quá nhân tung chiêu về hướng người vừa nói. Chịu chết đi. Người đó chỉ vung tay đã hóa giải đòn đánh của Tị quá nhân. Ta chỉ muốn đến giết tên cướp kia. Nhưng ngươi đã giải quyết hắn ta khỏi nhập công. Trước mặt Tị quá nhân là một người uy nghi như tướng trời. Khiến y ớn lạnh. Người dám chen vào chuyện của ta thì đừng có trách hi hi. Nộp mạng đi. Tị quá nhân tung chảo lao tới. 4 luồng chân khí tà dị màu sắc khác nhau như 4 cánh tay lao tới. Người kia không tỏ ra hoảng sợ mà đưa tay ra bắt lấy. Tay của Tị quá nhân đã bắt được tay người kia. Ha ha, ngươi tiêu rồi. Một tiếng rắc vang lên. Tay của Tị quá nhân đã bị vặn gãy ngược đau đớn thấu tim. Ngươi tìm truy mệnh hả? Ngươi là ai? Giang hồ gọi ta là Thiết Thủ. Thiết Thủ đứng hàng thứ 2 trong tứ đại danh bổ. Hiền hậu ôn hòa nội công thuộc bậc nhất. Long thủ danh chấn thiên hạ. Một người đang đi trong con hẻm nhỏ. Bỗng trước mặt người này xuất hiện một chiếc bàn được phủ vải trắng. Dường như để che đi thi thể bên trong. U Ngọc Diệp. Còn có ngoại doanh thập nhị song thủ. Không những hay động tay động chân với phụ nữ, mà tung ám khí cũng nhanh như 12 tay hợp lại. Đáng tiếc chỉ là một tên dâm tặc không hơn không kém. Trốn chạy đến đây chỉ để tránh truy mệnh mà thôi. Vừa trốn chạy lại vừa tìm vui bên phụ nữ. Nhưng đây là người phụ nữ cuối cùng bị ngươi hại. Sao? Khẩu khí của người cũng khá đấy. Nghe nói đứng đầu trong tứ đại danh bổ là một thằng nhóc què. Ngươi chính là vô tình. Vừa nói Âu Ngọc Diệp liền tung ám khí thập nhị lộ du tinh thủ. Chiếc áo choàng tung lên cản được tất cả ám khí của U Ngọc Diệp.
Thiên Tầm Tị bảo, để ta xem thiên hạ đệ nhất ám khí lợi hại đến cỡ nào. Ta đã ra tay rồi đấy. Đến giờ ngươi mới biết. Thiên Tâm Tị bảo của ta có cái cải ám khí thì đã quá muộn rồi. Truy Mệnh có việc cần diện kiến Gia Lượng tiên sinh, nên nhờ ta giải quyết ngươi. Ta sẽ cho ngươi làm ma thái giám. Cô nương có thể yên nghỉ rồi đó. Vô Tình là thiên hạ đệ nhất về ám khí. Ra tay độc ác nhưng không ác tâm. Rất dễ mềm lòng. Lãnh Huyết, Truy Mệnh, Thiết Thủ, Vô Tình, tất cả đều là ngoại hiệu do giang hồ đặt, làm lu mờ tên thật của họ. Tứ đại danh bổ có chung một sư phụ. Đó là một đại cao nhân Gia Lượng tiên sinh. Gia Lượng tiên sinh vốn là cận vệ của Hoàng thượng, là tổng giáo đầu cấm vệ quân. Bọn gian thần từng thuê nhiều cao thủ nhưng không ai dám ra tay. Tiên sinh văn võ song toàn. Tiếc là tên hôn quân chỉ xem ông ấy là cận vệ, mà không quan tâm đến trí tuệ của ông ấy. Tứ đại danh bổ được xếp thứ tự theo thâm niên nhập môn. Lãnh Huyết chỉ mới 3 năm. Truy Mệnh 11 năm. Thiết Thủ 16 năm. Vô Tình còn nhỏ tuổi nhưng đã nhập môn sớm nhất, đã hấp thụ 8-9 phần chân truyền. Gia Lượng tiên sinh không tham danh lợi, nhưng không khoanh tay đứng nhìn những kẻ hại dân hại nước. Phủ của ông không quá nguy nga lộng lẫy, cũng không canh phòng cẩn mật, chỉ có vài gia đình đứng trước cổng. Lúc đó một người đang bước vào phủ, bước chân nhẹ nhàng lướt đi, dáng vẻ đúng là một cao thủ. Đệ tử xin ra mắt sư phụ. Ta cho gọi con về gấp đường xa chắc đã thấm mệt. Nhị vị sư huynh hôm nay cũng đến à? Chắc tam sư huynh phải lo vụ án phức tạp đó. Đại sư huynh của con sắp đến. Nhị sư huynh thì không chắc. Đại sư huynh có việc phải đi rồi. Đại sư huynh đã đến. Bái kiến thế thúc. Con đã trở về rồi đây. Các con hãy vào ăn chút gì đi. Các đệ hãy đi nghỉ ngơi đi. Đa tạ tiên sinh, đa tạ công tử. Đại huynh, tứ đệ, đệ tử đã khử Âu Ngọc Diệp. Thế là bớt đi một tên dâm tặc. Tam đệ đang đấu với các thiết cầu thì bị quá nhân xuất hiện, nên nhị đệ phải đối phó với hắn. Sớm lắm thì mai mới về được. Trong khi chờ Thiết Thủ, ta nói cho hai con biết trước có việc gấp cần 4 người hợp lực. Ta đã phái Truy Mệnh đi trước rồi. Hai người rất kinh ngạc, vì bao nhiêu năm nay chỉ có 2 lần cần đến 4 người liên thủ. Vụ này chắc chắn rất kinh thiên động địa. Vô Tình, con có còn nhớ thân thế của con không? Nhớ ạ. Cách đây 18 năm vào dịp Tết Trung Thu, có 13 hắc y nhân. Vô Tình xuất thân từ một gia đình có bề thế thế lực. 18 năm trước cả gia đình bị 13 hắc y nhân tàn sát. Các hắc y nhân chỉ lo diệt trừ cha mẹ Vô Tình, nên chỉ tình cờ làm gãy chân Vô Tình thôi. Sau đó Vô Tình bị đá văng ra ngoài. Sau đó bọn chúng phóng hỏa đốt nhà. Gia Lượng tiên sinh chỉ kịp cứu được Vô Tình. Động lòng trước cảnh côi cút, Gia Lượng tiên sinh tận tâm cứu chữa và nuôi dạy Vô Tình. Nhờ có tư chất và chịu khó, nên Vô Tình đã luyện được tuyệt kỹ ám khí và khinh công. Sau đó trong vụ tứ đại thiên hạ, tên thứ nhì trong tứ đại nha đầu, một trong 13 hung thủ đã thiệt mạng. Bây giờ có cách nào tìm tung tích 12 tên kia không? Năm đó còn phát hiện tên bị giết chính là Bí Cô Bi, một cao thủ trong giới võ lâm. Ta nghĩ 12 tên kia không tầm thường đâu. Không hiểu chúng có thù oán gì với gia đình con. Kẻ nào cầm đầu chuỗi gồm những ai? Qua điều tra ta phát hiện trong 30 năm qua, có đầy vụ trọng án như thế. Vụ thứ nhất cách đây 27 năm. Thầy trò Liệt Sơn Thần Quân bị giết sạch trong một đêm. Trưởng môn phái không động đến thăm thì thấy 13 tên chạy ra. Sinh nghi ông bước vào, thì thấy tất cả đã chết hết, không còn một ai. Thứ năm là gia đình con. Cha mẹ con là các cao thủ. Cha con tên Thịnh Đình Thiên, sử dụng võ công của phái Hoa Sơn và Tuyết Sơn. Nhưng ta điều tra không thấy ai mang tên đó. Sau đó Thạch Gia Bảo bị sát hại. Một người thoát chết do uống rượu rớt xuống giếng khô. Anh ta nghe Thạc phu nhân mắng: 13 tên các ngươi là súc sinh. Vụ sau cùng được thực hiện giống như 5 vụ trước.
Chắc con còn nhớ vụ Can Lục Vương cách đây không lâu. Can Lục Vương vâng lệnh tướng ra, cùng 3.000 tinh binh tấn công Thế Thúc. Nhưng Thế Thúc đã ngăn trước nên bắt gọn bọn chúng. Nhưng gian thần bênh vực lẫn nhau buộc hoàng thượng tha tất cả. Vụ thứ 270 người của Võ Vi phái bị giết sạch. Lúc đó có một tiểu su nhìn thấy 13 tên chạy về phía núi. Cả nhà Mã Học bị giết. Thủ đoạn giống như những vụ trước. 4 vụ sau đó cũng xảy ra tương tự. Trong đó có một vết thương do binh khí Thiết Liên Hoa tạo ra. Binh khí này rất là hiếm thấy trên giang hồ. Vụ thảm sát đã làm chấn động cả võ lâm. Trưởng môn phái Không Độc thấy 13 hắc y nhân nói chuyện với một người. Ông ta định đòi lấy công bằng cho Liệt Sơn thần quân. Nhưng không ngờ cũng bị bọn chúng sát hại. Lục Vương phủ. Ai phái các ngươi tới? Chưa nói dứt câu Can Lục Vương đã bị giết ngay. Tam Trường Lăng không chỉ. Cả vương phủ không ai sống sót. Chúng ta đã thực hiện 7 vụ nhưng không biết nhau. Em Dương thần phiên của các hạng thật đáng nể. Đại nhân đã dặn không được xưng danh đánh với nhau. Nếu làm trái sẽ bị trừ khử. Vậy thì đúng rồi. Hồi hồn truy nguyệt đạo. Có người nghe lén. Tam Trường Lăng không chỉ. Một tên gác cửa à? Có cao thủ đến mau đi thôi. Nhưng tên lính gác không nói được cũng không viết được. Ta lại chậm một bước tức thật. Lạ thật, lính khác bị trọng thương làm sao kể lại được sự việc. Câu hỏi rất hay, lính gác này là người Tam Đảo Hòa Dân. Nên đã dùng bụng để tiết lộ vài điều, có lẽ đó là ý trời. Tam Trường Lăng không chỉ. Sư phụ đệ tử nghĩ có một kẻ đáng nghi. Ai về? Đó là... Lãnh Huyết chưa nói dứt câu đã ọc ra cái gì đó có vẻ bị trúng độc. Gia Lượng tiên sinh bước đến. Bất ngờ Lãnh Huyết tung chưởng đánh thẳng vào người Gia Lượng tiên sinh. Tình thế này không ai ngờ tới. Vô tình liền tung ám khí cản trước mặt của Gia Lượng tiên sinh. Gia Lượng tiên sinh vất vả né tránh để lộ sơ hở. Lãnh Huyết dồn hết lực vào. Ngũ trảo đánh mạnh vào vùng tim của Gia Lượng tiên sinh. Vô tình và Lãnh Huyết sao lại muốn sát hại ân sư của mình? Ắt hẳn có nguyên nhân hay mưu đồ gì đó. Cái tên Truy Mệnh có nghĩa là bị truy đuổi. Truy Mệnh có tên thật là Thôi Lược Thương. Tên nghe có vẻ nho nhã, nhưng không phải được sinh ra trong gia đình giàu sang, mà trái lại xuất thân từ một gia đình ngư dân nghèo khó. Ở một nơi hẻo lánh. Tên Thương là do khi chàng sinh ra đã bị trọng thương. Slogan của Truy Mệnh. Không biết trên thế gian này có quả báo không? Nếu không thì ta sẽ đi làm chuyện đó. Bị tấn công bất ngờ. Nhưng Gia Lượng tiên sinh vẫn kịp thời xuất chiêu. Lãnh Huyết bị điểm huyệt, nên trường lực không phát huy được. Ám khí của Vô Tình không đi thẳng mà đi vòng lại. Cuối cùng hồ ly cũng lộ cái đuôi. Vô Tình vung tay một cái, tất cả ám khí dồn về phía Lãnh Huyết. Lãnh Huyết vung tay, làm tất cả ám khí quay về phía chủ nhân của nó. Lãnh Huyết công kích để hòng thoát thân. Tên giả mạo kia, ai phái ngươi tới hành thích tiên sinh? Thình lình một thanh kiếm lạnh như băng xuất hiện. Người đó là Lãnh Huyết. Khá lắm, làm sao ông biết ta là giả mạo? Ngươi đóng kịch rất tài. Nhưng còn một điểm chưa hoàn hảo. Đó là cậu gọi tôi là sư phụ. Chỉ thế thôi sao? Đừng xem thường. 2 chữ ấy nó đáng giá mạng sống của ngươi đấy. Tứ đại danh bổ không dùng từ sư phụ. Nên tên giả mạo đã bị phát hiện. Đã phát hiện từ đầu sao các người vẫn chờ ta ra tay? Một sát thủ khi bị lộ luôn tìm cách tự sát. Nhưng khi giết người thì dùng hết công lực. Như thế Gia Đặng tiên sinh đã biết thân phận của ta. Thật ra ta chưa rõ thân phận ngươi, nên ta quyết định bắt sống ngươi trước đã. Đừng hòng. Hảo kiếm pháp, lực như sấm. Đường kiếm cầu vồng nhưng không thuộc tránh phái. Lãnh Huyết xuất chiêu tứ thập cổ vô danh kiếm. Đánh văng kiếm của Thích Khách. Xem ra kiếm pháp của hắn rất lạ. Lãnh Huyết bất chợt nhận ra không phải đã chiếm thế thượng phong. Trúng kế rồi. Hẹn gặp lại ha ha. Thích Khách tung hỏa lôi về phía Lãnh Huyết. Vì Lãnh Huyết bận đối phó với ám khí của đối thủ, nên đã để cho tên sát thủ chạy thoát. Tại con quá sợ ý nhưng đối phương quả là một cao thủ.
Lúc nãy hắn chỉ giả vờ bị thương thôi. Thế thúc, có phải hắn là người của 13 tên ác nhân kia không? Kẻ địch đã biết ta đang điều tra các vụ án đó, nên phái người đến ngăn cản. Vậy nên trên đường về con gặp một số người đuổi theo. Sau vụ bí cô bị giết hại, ta mới nghĩ ra rằng 13 tên đó đều là cao thủ võ lâm. Nhưng kẻ nào có đủ bản lĩnh để thu phục bọn chúng? Sau bao ngày suy nghĩ, ta thấy các vụ án tưởng chừng riêng lẻ kia có cùng một điểm chung. Tất cả những người như Liệt Sơn Thần Quân, trưởng môn Vô Vi phái đều là những đại thần thời tiên đế. Trong triều không có ai tên Thịnh Đỉnh Thiên, nhưng dưới trướng của Vương tướng gia, có hai vợ chồng dùng võ công của Hoa Sơn và Tuyết Sơn phái. Vụ án của gia đình con thì tướng quân đó tên là Thành Bình Điền. Vậy người đó có phải là cha của con không? Càn Lục Vương thì có tham gia trong một vụ mưu phản. Ta đang điều tra gần được thì ông ta bị sát hại. Như thế tất cả đều có liên quan đến gian thần mưu vị. Kế hoạch của chúng là tiêu diệt Trung Thần và thuê sát thủ giết các cao thủ võ lâm Trung Nguyên, nghi để trừ hậu họa về sau này. Nếu 13 cao thủ võ lâm kia không tham lam, thì sao có thể bị mua chuộc được? Nếu tên gác cửa không bị thương thì chắc sẽ kể nhiều hơn. Chắc chắn kẻ cầm đầu là một tên tuổi lớn. 18 năm truy tìm hung thủ cho Vô Tình rất nhiều điềm tĩnh. Hai con đã rõ sự việc. Ta phải hành động trước mới là thượng sách. Hy vọng bọn chúng vẫn còn manh động. Bọn con phải đi đâu? Đi giúp Truy Mệnh, nó đang bị truy sát. Ở một nơi heo hút, có một người mặc áo triều đình đang chạy vội vã. Dường như anh ta đang bị thương. Đệ hãy ngoan ngoãn chịu chết đi. Người vừa trúng phi tiêu ngã xuống là Võ Thắng Tây. Vì tư lợi cá nhân mà sát hại hiền đệ. Ngươi còn tính người không? Hừ, bất độc bất trượng phu. Ngươi quên biệt danh của ta à? Ngươi muốn trách người hãy tự trách mình quá bất cẩn. Huynh đệ Võ Thắng Đông và Võ Thắng Tây dựa vào võ công bản thân mà xưng bá ở Quan Đông. Không rõ lý do gì mà huynh đệ tương tàn. Ngươi là kẻ súc sinh. Có làm ma ta cũng không tha cho ngươi đâu. Người làm ma là chắc rồi. Kéo dài phút đưa tiễn cũng chẳng được gì. Thôi chào nhé. Vĩnh biệt. Tiếng ném đá làm Võ Thắng Đông giật mình. Hiểu rằng người ném không phải kẻ tầm thường. Kẻ nào xen vào chuyện của ta? Ta chính là người đi tìm phiền phức để giải quyết. Chuyện hôm nay chẳng hạn. Người tới dùng chân đá văng viên đá về phía Võ Thắng Đông. Tự ngươi đến tìm chết đó thôi. Nói rồi Võ Thắng Đông dùng chủy thủ trong tay cản lấy viên đá. Viên đá không vỡ mà là chủy thủ trong tay của y. Truy Mệnh thập tam truy ảnh. Kẻ đến chính là Truy Mệnh. Tay Võ Thắng Đông không địch nổi cước pháp của Truy Mệnh. Hắn là ai vậy? Chạy ư? Á, huynh có bị sao không? Chúng tôi gồm 13 người. Mấy năm qua đã gây nhiều vụ án kinh thiên động địa. Có một người cầm đầu truyền cho mỗi người một tuyệt kỹ. Không ai biết ai chỉ gần đây. Một người mà biết đến 13 tuyệt kỹ ư? Quả là lợi hại. Người cầm đầu cho phép chúng tôi cởi mặt nạ làm quen nhau, để tấn công mục tiêu cuối cùng. Lúc đó tôi mới biết đến súc sinh này. Mục tiêu cuối là... Tên này đề nghị trao đổi tuyệt kỹ và khẩu quyết. Hôm nay trao đổi và hắn lại giở trò. Ông không ngờ hắn vì muốn đoạt tuyệt kỹ mà giáp tâm thủ tiêu ông chứ gì. Đúng, người hãy kể lại chuyện này cho người cầm đầu biết. Xem ra hắn ta vẫn chưa biết ta là ai. Đúng là ông trời muốn giúp ta đây mà. Bình sinh ta cưỡng ghét kẻ gian tà. Hãy cho ta biết người cầm đầu. Ta sẽ giúp ông. Đó là... Chưa dứt lời thì Võ Thắng Tây đã chết. Truy Mệnh lấy làm tiếc. Võ Thắng Đông chưa dám bỏ đi đâu. Vì chuyện này liên quan đến mạng hắn. Ha ha ha, thì ra là ông ấy. Tôi sẽ không phụ lòng ủy thác của ông đâu. Chuyện này đã xảy ra 3 ngày trước. Lúc này Truy Mệnh đang ngồi uống rượu tạm tự quán chờ đợi. Đồ rốt sao còn không mau đến tìm ta để mà diệt khẩu. Đánh từ Ngũ Đài Sơn đến Kinh Thành rồi cũng đủ cả rồi. Hy vọng đêm nay sẽ giải quyết xong. Tên xúc sinh đó sao còn chưa đến?
Có gì bất thường chăng? Tráng sĩ Vãn Sinh có thể ngồi đây được không? Không được. Thật ra có người nhờ Vãn Sinh đưa cho tráng sĩ cái này. Đùa trước mặt ta thì không hay đâu. Tam gia à? Gia Lượng tiên sinh nhờ tôi trao vật này cho Tam gia. Cây dù ư? Truy Mệnh chạm vào thấy lạnh sinh nghi nhưng đã muộn. Chết đến nơi rồi mà còn không biết. Nhanh như cắt, Truy Mệnh dùng chén rượu vô hiệu hóa ám khí phóng ra. Gặp dù như gặp quỷ thiết tản tú tài. Rất khá, ta đến đưa ngươi đi chầu trời đây. Tản hạ vô hoạt khẩu. Tang hồn thi. Truy Mệnh thập tam thoái. Truy nhật. Truy Mệnh bị tấn công tứ phía. Lửa sáng rực trời. Lửa cháy phừng phực, các ám khí đều tan chảy. Chỉ có một cây tang hồn thi lạnh như băng rơi xuống có tí máu. Đó là máu của Truy Mệnh. Nơi này đông người. Mình phải dụ hắn đi nơi khác để sử dụng cước pháp mới được. Chưa nghĩ xong, Truy Mệnh đã cảm thấy có một luồng sức mạnh đang ập tới. Không kịp né tránh, Truy Mệnh lập tức trúng chiêu. He nghe ngươi đã nhiều năm truy đuổi kẻ khác. Chắc là mình để kiếp sau hãy tiếp tục việc nghĩa đó đi. Truy Mệnh nhanh chóng đứng dậy. Lúc này anh ta mới nhìn rõ được đối thủ của mình. Thất sát đại thủ Ấn Quang lão gia từ. Để ba người chúng ta tiễn ngươi đi. Phải đối phó với ba cao thủ cùng lúc, Truy Mệnh đang gặp nguy. To be continued.